Không cần biết là bạn giàu hay nghèo, trình độ bao nhiêu hay là ra đời bao lâu rồi, miễn anh em mình cùng chung một đam mê á, thì hãy show cái đam mê của anh em ra ở trong cái linh nhạc này nha. Còn đây là đam mê của tôi.